Tôi bắt đầu làm nghề làm đàn thì năm 56 cơ. Từ năm 56 đến bây giờ là trên 60 năm rồi. Tôi không được học ở đâu cả. Nhưng tôi là rất nhiều thầy. Rất nhiều thầy vì mỗi quyển sách là một ông thầy vĩ đại. Tôi mày mò đọc tất cả những sách của tiếng Pháp về viết về đàn violon, cộng với cái nghề thợ mộc mà bố tôi ấy, làm dạy cho tôi những ban đầu, thì tôi đã tạo ra một cái nghề mới. Tôi tự xem đấy là một nghề mới, là nghề làm cho miếng gỗ biết nói. Nói làm đàn thì nó là kể từ khi bắt đầu có miếng gỗ và khai phá ra làm thì không kể thời gian. Ban ngày làm nhưng mà có vấn đề khó khăn đó thì cả đêm không ngủ được. Cái đầu óc thì nghĩ bằng cách mai làm thế nào để cho nó tốt hơn. Tôi muốn làm một cái đàn khác lạ và lại rất Việt Nam. 60 năm sau, bố con tôi mới làm được cái đàn này. So với những cái đàn bình thường thì cái đàn này của tôi là cái mặt sau này và mặt trước căng phồng hơn. Cái dung tích của cái đàn này lớn hơn rất nhiều. Có người làm đàn với lại người chơi đàn, hai con người đó mới thành ra một cái đàn. Stradivari thì có Paganini đấy thôi. Cái đàn này sẽ là đàn violon Hà Nội. Đây, tôi muốn dâng cái đàn này cho Hà Nội. Đây là tâm lòng của tôi.